Chào mừng tất cả các bạn đến với Cuba. Mặc dù khá xa Việt Nam về mặt địa lý, tuy nhiên về mặt tình cảm, Cuba lại là quốc gia khá gần gũi với rất nhiều người dân Việt Nam chúng ta. Ngoài những hình ảnh quen thuộc về Che Guevara, Fidel Castro, những điếu xì gà nổi tiếng, những vũ điệu salsa nóng bỏng, thì Cuba ngày nay vẫn còn là một quốc gia có rất nhiều điều cần tìm hiểu và khám phá. Xin chào tất cả các bạn từ thủ đô Havana của Cuba. Sau một thời gian vắng bóng thì bây giờ mình đã quay trở lại để tiếp tục đưa các bạn đi chu du thế giới. Địa điểm chúng ta đang đến thăm là một nơi rất nổi tiếng ở thủ đô Havana, đó là quảng trường cách mạng. Và ngay đằng sau là hình ảnh của nhà cách mạng vĩ đại Cuba, Che Guevara, với dòng chữ Hasta la victoria siempre, có nghĩa là luôn hướng tới chiến thắng. Đây là quảng trường chính ở thủ đô Havana và đây cũng là một trong những quảng trường rất là rộng. Đây cũng từng là nơi mà cựu chủ tịch Fidel Castro của Cuba đã đọc rất nhiều bài diễn văn quan trọng trong lịch sử của Cuba. Và cũng có thể nói là nơi đây là xuất phát điểm của rất nhiều cuộc thăng trầm trong lịch sử của Cuba. Do vậy mà ở ngay bên cạnh này có một cái tấm pano với dòng chữ là Cuba vẫn còn sống và còn thở. Dấu ấn cách mạng vẫn còn được thể hiện rõ khắp mọi nơi ở Cuba. Và những hình ảnh của nhà cách mạng vĩ đại Che Guevara cùng cựu chủ tịch Cuba Fidel Castro có thể được tìm thấy ở rất nhiều nơi. Trên nhiều các con phố, như một sự thể hiện lòng tự hào dân tộc của người dân Cuba. Khách sạn và nhà trọ ở Cuba mặc dù rất là nhiều nhưng mà nhiều khi các bạn có thể gặp một vài khó khăn trong cái việc đặt, tại vì là do cấm vận thế nên là nhiều cái trang mạng để đặt khách sạn trên mạng ấy là không hoạt động. Tuy nhiên việc tìm khách sạn và nhà trọ ở Cuba thì rất là đơn giản. Ở Cuba có rất nhiều cái loại nhà trọ tên là Casa Particular. Đây là những nhà trọ của những người dân thường. Họ được chính phủ Cuba cấp phép để cho những người nước ngoài, những khách du lịch đến ở cùng. Những loại nhà trọ đó các bạn có thể nhận ra một cách dễ dàng bằng các dấu hiệu màu xanh như này ở bên ngoài cửa. Và nếu các bạn thuê một cái phòng ở trong cái Casa Particular này thì các bạn sẽ có cơ hội được ở trực tiếp với người dân. Và đây là một cái trải nghiệm rất là thú vị, một cái trải nghiệm rất là thực tế. Bạn ở với người dân và được chứng kiến cái cuộc sống thực tế của người Cuba. Ví dụ đây là cái phòng trọ của mình. Và buổi sáng các bạn có thể đặt một bữa ăn sáng mang đậm phong cách của Cuba, có bánh mì, bơ, nước hoa quả, đây là nước ổi và rất nhiều loại hoa quả tươi cùng một loại xúc xích rồi trứng làm với lại bánh, một dạng bánh tráng rất là ngon. Ngoài ra bạn còn được thưởng thức một cốc cà phê đặc trưng của Cuba. Cuba Coffee, yes. Và những cái nhà trọ kiểu này các bạn có thể tìm thấy khắp nơi ở thủ đô La Habana, không khó khăn gì cả và với giá cũng khá là mềm, khá là rẻ so với việc ở các khách sạn khác. Và trong toàn bộ hành trình thì mình đã di chuyển tới 4 nhà trọ với mục đích và nguyện vọng là được gặp gỡ với càng nhiều người dân Cuba càng tốt để tìm hiểu, lắng nghe và trò chuyện về cuộc sống hiện nay của họ như thế nào. Và việc đầu tiên là phải mua một cái SIM card để kết nối. Mua một SIM card ở Cuba có vẻ như là một việc làm không phải đơn giản lắm. Đây là cái cửa hàng chính ở thủ đô Havana, nơi bạn có thể mua một cái SIM card. Và đương nhiên tới đây là cũng phải xếp hàng. Cửa hàng này mở cửa từ 8:30
Mặc dù mình đến đây rất là sớm nhưng mà bây giờ vẫn chưa đến lượt, và các bạn thấy đằng sau ấy, cái hàng càng ngày càng dài hơn. Và những người đến đây xếp hàng không chỉ đến để mua cái sim card như mình, mà có thể đến để được thực hiện các cái dịch vụ về viễn thông khác nữa. Đây là khung cảnh bên trong cái cửa hàng bán các cái dịch vụ viễn thông ở thủ đô Havana. Và khi vào trong này các bạn phải chờ một lần nữa thì mới đến lượt. Internet ở Cuba cũng là cả một vấn đề lớn, đặc biệt và đối với khách du lịch. Ở đây không hề có wifi miễn phí mà bạn phải mua. 1 giờ truy cập là khoảng 1 đô và chỉ có thể truy cập ở một số địa điểm nhất định ở trong thành phố thôi. Ví dụ ở các công viên, ở các quảng trường. Ví dụ cái công viên này cũng là nơi các bạn có thể truy cập vào wifi. Và mọi người tập trung đến rất là đông, đặc biệt là vào buổi chiều để lên mạng. Để truy cập được vào đây thì các bạn phải mua một cái thẻ. Mặc dù có rất nhiều tiến triển và cải thiện về tốc độ và cái độ phủ sóng, tuy nhiên Internet ở Cuba vẫn còn rất là chậm. Có một điều không thể không nhận thấy khi tới Cuba, đó là các đường phố, các ngõ ngách ở đây đều rất rộng rãi và thoáng đãng. Và nhân vật chính trên những con phố của Cuba chính là những chiếc xe cổ. Toàn bộ các con phố của Cuba như một màn trình diễn các loại xe cổ màu sắc sặc sỡ và vẫn còn chạy tốt từ những năm 40 và 50 của thế kỷ trước. Xe cổ là một biểu tượng quốc gia của Cuba, là một phần không thể thiếu trong văn hóa của Cuba. Đầu thế kỷ 20, Mỹ là quốc gia cung cấp xe hàng đầu cho Cuba. Thậm chí một số công ty sản xuất xe hơi của Mỹ còn dùng các con đường của Cuba là nơi để thử các cái loại xe hơi cổ của mình. Do vậy, vào đầu thế kỷ 20, Cuba là một trong các quốc gia nhập khẩu xe hàng đầu của Mỹ. Khắp nơi ở Cuba đều tràn ngập các loại xe của Mỹ, ví dụ như Ford, Dodge, Chrysler và Chevrolet. Tuy nhiên, mọi việc đã thay đổi hoàn toàn khi vào đầu những năm 60, Mỹ đã bắt đầu chính sách cấm vận thương mại đối với Cuba. Hậu quả của việc này là người dân Cuba không còn cơ hội để mua bán các cái loại xe cũng như các phụ tùng thay thế của Mỹ. Phải đến tận năm 2016, sau hơn 60 năm, những chiếc xe mới đầu tiên từ Mỹ mới được nhập khẩu quay trở lại vào Cuba. Cho tới năm 2014, người dân Cuba vẫn bị cấm mua và bán các loại xe, trừ một vài trường hợp đặc biệt. Các đường phố của Cuba như một bảo tàng của các loại xe hơi cổ. Và khi đi trên đây, các bạn có cảm giác như được quay trở lại thời gian cách đây khoảng 6-7 chục năm. Ngoài những loại xe cổ của Mỹ thì những loại xe từ thời Liên Xô cũng khá phổ biến ở Cuba, ví dụ như xe Lada, Volga, Moskvich. Những loại xe cổ này hiện nay vẫn được người dân Cuba sử dụng như một loại phương tiện giao thông đi lại bình thường. Với giá khoảng 30 đến 40 đô la một giờ, khách du lịch có thể thuê một chiếc xe cổ này để đi một vòng xung quanh thủ đô La Habana để tận hưởng cảm giác được ngồi trên một chiếc xe cổ nó ra sao. Trong thời kỳ cấm vận khó khăn, người dân Cuba vẫn phải tìm ra cách để duy trì cho những chiếc xe của mình hoạt động. Cái khó ló cái khôn, người dân Cuba đã dùng những phụ tùng xe hơi của Nga hoặc của Liên Xô để sửa chữa và gắn vào những chiếc xe cổ của Mỹ. Còn trong trường hợp xe đã quá sập xệ không thể sửa chữa được nữa thì nó sẽ được đưa vào một góc phố nào đó để hưởng tuổi hưu. Theo ước tính, hiện nay ở Cuba vẫn còn khoảng hơn 60.000 chiếc xe cổ của Mỹ đang hoạt động. Đại đa số những chiếc xe này đều đã trên 60 tuổi.
Mới cách đây không lâu, Cuba vẫn còn hai loại tiền tệ. Tuy nhiên hiện nay, Cuba chỉ còn một loại tiền tệ duy nhất, đó là đồng peso. Tỷ giá chính thức ở ngân hàng là 1 đô la, các bạn có thể đổi được 120 peso. Tuy nhiên tỷ giá ở chợ đen cao hơn, khoảng tầm 160 peso, đổi được 1 đô la. Do vậy, dịch vụ đổi tiền ở Cuba rất thông dụng và phổ biến. Khi đi trên phố thì bạn sẽ được rất nhiều người mời chào đổi tiền. Không chỉ có những người đổi tiền trên phố mà trong các khách sạn, nhà hàng các bạn cũng có thể đổi tiền với tỷ giá cao hơn hẳn so với tỷ giá chính thức ở ngân hàng. Yes. That is 50 kilo pesos. 50. Yeah. But I mean, 170 is okay? No, that's just too much. It's too much. Yeah. Believe me, that's just too much. Every time he's coming down and up, but that's just too much. I don't sell it 170. Are you not scared? You're not scared? Yeah. You're not scared because Because of what? Because of wow. I don't care. The government, Yes. why you don't you scared? I look up to me, I know. I know. I have curves. But I don't care. I need to survive. You need to survive. As I do. I know. It's really difficult right now. I don't know. I know you. Cuộc sống của người dân Cuba hiện nay đang ở trong một tình trạng khá tồi tệ. Một phần là do lạm phát. Sự chật vật trong cuộc sống của người dân Cuba có thể được thấy rõ trong từng góc phố. Họ phải làm hầu như tất cả những cái gì để có thể kiếm ra được đồng tiền để mua thức ăn. Ví dụ những người dân này, họ ngồi ngay trước cửa nhà mình để bán những đồ vật mà theo họ là có thể mang ra tiền. Những thứ mà thoạt đầu khi nhìn chúng ta có thể nghĩ rằng có thể lấy, có thể mua một cách dễ dàng ở bất kỳ cửa hàng nào. Tuy nhiên ở Cuba thì điều đó là cả một vấn đề. Việt Nam. Việt Nam. Pasta. Rico. Die. Có Cubana. Se compra un perfume. Ví dụ anh chàng này đang cầm một vài cái lọ nước hoa rất là cũ rồi đi giao bán khắp các con phố ở thủ đô La Habana. Còn cụ bạn này đang ngồi trên một góc phố cùng một điếu xì gà và con mèo của mình để khách du lịch có thể đi qua chụp ảnh cho cụ kiếm tiền. Mira chino, yo quiero pan dulce. ¿Cómo te llamas? Guillermina. ¿Y a dónde vives? En Virtud y Consulado. Consulado, a La Habana. La Habana. Tuy nhiên trong cuộc sống vẫn còn rất nhiều khó khăn, thì người dân Cuba vẫn không quên được một cái niềm vui và cũng là một phần không thể thiếu trong đời sống văn hóa của họ. Đó là điệu nhảy Salsa. Salsa Cubana là một trong những điệu nhảy nổi tiếng nhất thế giới. Mặc dù đây chỉ là những điệu nhảy salsa của các vũ công đường phố với mục đích thu hút và kiếm tiền từ khách du lịch. Hay điệu nhảy của những người ăn xin nghèo bên cạnh những quán ăn rất sang trọng, có thể nói là sang trọng nhất nhì ở thủ đô La Habana, để nhằm mục đích kiếm tiền.
Như những người đàn ông này chẳng hạn, họ khiêu vũ bên cạnh những vị khách đang ăn trưa để nhằm kiếm được vài đồng trang trải trong cuộc sống của mình. Tuy nhiên bên cạnh đó cũng có những điệu nhảy rất là sôi nổi và sống động và tràn đầy ngẫu hứng, ví dụ như cô gái này. Salsa là điệu nhảy đã thấm vào máu của từng người dân Cuba, kể cả từ trẻ nhỏ đã bắt đầu học Cuba và đã nhảy rất là thành thạo. Salsa, balamos, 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 balamos. Bala, bala. Và tận dụng cơ hội này mình đã nhờ các giáo viên nhí này để dạy một vài đường cơ bản của điệu nhảy salsa. Các cú xoay người điệu nghệ của các vũ công nhí này trông có vẻ rất là dễ dàng. Tuy nhiên khi thử trực tiếp thì mới biết nhảy salsa không hề đơn giản chút nào. Và khi học nhảy xong thì các cô giáo salsa nhí này bắt học sinh phải đi khao một bữa kẹo. Có thể nói bóng chày là môn thể thao số 1 ở Cuba.
Hy vọng các cậu bé này tương lai sẽ trở thành những cầu thủ bóng chày nổi tiếng của đội tuyển Cuba. Đây là trò domino, một trò chơi, một trò tiêu khiển rất phổ biến trên các con phố ở thủ đô La Habana. Và các bạn hãy xem mình tìm cái gì ở cái kiosk của cái anh bán cửa hàng cơ khí này. Một hộp các tông của khóa Việt Tiệp. Ở trong kiosk này thì anh ấy sửa các loại đồ cơ khí, trong đó có khóa. Đây khóa của Việt Nam cũng có mắt ở Cuba, và đây là bằng chứng, đây là một trong cái khóa mà anh ấy vẫn còn trong cái kiosk này. Việt Nam. Sí. Cristal. Saludo. Jessica. Đang ngồi ăn trưa thì có một cô gái của bà đi qua, bà ngỏ ý là cũng muốn uống bia cùng, tại vì cô bảo là cô lâu lắm không được uống bia và rất thích uống bia. Do vậy cô đã nán lại và mình mời cô một cốc bia. Thank you. Jessica. Jessica. Yes. ¿Te gusta cerveza? Que si me gusta la cerveza, mucho. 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 Lo que en mi país aquí no tengo posibilidad de tomar, si comprendes. No tengo posibilidad de tomar cerveza porque es muy cara. Es muy cara. Okay. Y tengo un bambino de 10 años y prefiero que mi dinero para mi bambino. Cô ấy bảo là cô ấy rất thích uống bia nhưng mà không có khả năng để mua. Và ngoài ra còn có con nhỏ nữa, do vậy mà cái khả năng tài chính không cho phép để có thể đủ uống bia. Y ahora mismo hablando de mi bambino, mira. Buena. Buena. Mike Mode. Mother. Mi mamá. Mi bambino. Bambino. Và có cả mẹ và cậu bé con này nữa. Y eso que te dio veneno. Bueno, quedamos en la casa. Saludalo, dale la mano. Bueno, quedamos en la casa. Y ella se ponga por ahí para allá. Vaya, muy chico. Gracias. Còn cậu bé này rất thích uống Coca-Cola, tại vì là để uống khá là đắt đối với người dân bình thường ở Cuba, do vậy mà